Các bác ơi, hôm nay chúng ta cùng tô hoa chú cá heo này nhá. Mình sẽ tô hoa chú cá heo này trước. Tiếp theo mình sẽ tô cọ san hô. Để mình sẽ tìm rong biển. Cái này mình sẽ tô màu vàng. Vậy là mình đã tô xong rồi. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo nhé.